Trong suốt chiều dài lịch sử của hành tinh xanh, bánh xe thời gian đã nghiền nát vô số những đế chế sinh học vĩ đại. Hàng chục triệu năm trước, một thảm họa tàn khốc từ vũ trụ đã giáng xuống, che khuất bầu trời và quét sạch kỷ nguyên thống trị của loài khủng long. Hàng loạt sinh vật khổng lồ gục ngã trước sự khắc nghiệt của tạo hóa. Cây cối lụi tàn, đại dương chìm trong tăm tối. Thế nhưng giữa đống tro tàn của ngày tận thế, có một sinh vật không những từ chối cái chết mà còn âm thầm trỗi dậy, giữ nguyên bản thiết kế nguyên thủy của mình, vượt qua hàng chục triệu năm giông bão để tồn tại cho đến tận ngày hôm nay. Chúng gần như không thay đổi nhiều trong hàng chục triệu năm, trở thành một trong những thiết kế sinh tồn thành công nhất mà tự nhiên từng tạo ra. Một bóng ma giấu mình dưới những dòng sông đục ngầu, một vị thần cổ đại mang sức mạnh hủy diệt và là nỗi khiếp sợ nguyên thủy nhất rình rập trong tâm trí nhân loại. Chào mừng các bạn đã đến với Wildlife Channel. Tôi là giáo sư Y. Hôm nay, chúng ta sẽ mở ra một cuốn biên niên sử đẫm máu, đi sâu vào những góc khuất tăm tối và vĩ đại nhất của sát thủ đầm lầy, loài cá sấu. Và trước khi chúng ta chìm vào dòng chảy của lịch sử và tự nhiên, các bạn hãy dành một giây nhấn nút like và đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trong những hành trình giải mã thế giới hoang dã đầy bí ẩn này nhé. Để giải mã sự trường tồn đáng kinh ngạc của loài cá sấu, chúng ta phải nhìn vào cơ chế sinh học vượt tầm hiểu biết thông thường của chúng. Khi tiểu hành tinh đâm sầm vào trái đất, trong khi các loài khác chết đói và chết rét, tổ tiên của cá sấu đã kích hoạt một trạng thái sinh lý đỉnh cao mang tên ngủ hè và ngủ đông. Chúng tự vùi mình trong bùn, giảm nhịp tim và tốc độ trao đổi chất xuống mức cực thấp, rơi vào trạng thái gần giống ngủ đông, giúp tiết kiệm năng lượng suốt thời gian dài khắc nghiệt. Chúng nằm im lìm như những bức tượng đá, bánh lừa cả tử thần suốt nhiều tháng trời, cho đến khi bầu trời quang đãng trở lại. Trải qua dòng chảy nghiệt ngã của thời gian, bộ gen bạo chúa ấy vẫn được lưu truyền trọn vẹn. Lớp vảy sần sùi mang màu rêu phong trên lưng chúng thực chất là một tuyệt tác của tự nhiên. Đó là hệ thống xương gai vầy xếp chồng lên nhau, tạo thành một lớp giáp sinh học bọc thép kiên cố, đủ sức làm lệch hướng hoặc giảm sức xuyên của nhiều loại đạn, khiến việc hạ gục chúng trở nên vô cùng khó khăn. Thế nhưng, vũ khí khiến cá sấu trở thành bóng ma của các dòng sông lại nằm ở hệ thống siêu giác quan được thiết kế tinh vi trên khuôn mặt. Mắt, tai và mũi của chúng nằm trên cùng một mặt phẳng vút lên đỉnh đầu. Lợi thế tiến hóa này cho phép chúng chìm nghỉm 99% khối lượng cơ thể khổng lồ dưới nước, hoàn toàn tàng hình trước con mắt của vạn vật, trong khi vẫn ung dung quan sát thế giới bên trên. Khi lặn xuống vùng bùn tối, một lớp màng bảo vệ trong suốt sẽ tự động kéo ngang qua nhãn cầu, hoạt động như một chiếc kính bơi sinh học, giúp chúng nhìn xuyên thấu màn nước đục. Và nếu bạn tiến lại gần vòm mõm của chúng, bạn sẽ thấy hàng ngàn thụ thể siêu nhỏ li ti. Đây là hệ thống radar cảm biến áp suất nhạy bén đến mức vĩ cuồng. Một gợn sóng siêu việt do một con cá quẫy đuôi cách đó hàng chục mét cũng lập tức bị bóc tách tín hiệu, truyền thẳng về não bộ. Hệ thống định vị này cho phép cá sấu khóa chặt mục tiêu ngay cả khi chúng mù lòa hay hoạt động trong màn đêm đen đặc nhất. Cùng với hệ thống định vị, y học hiện đại của con người vẫn đang đứng gãi đầu thán phục trước dòng máu chảy trong huyết quản của loại bò sát này. Sống trọn kiếp dưới những đầm lầy chứa đầy vi khuẩn thối rữa, thường xuyên cắn xé nhau, rách nát da thịt để tranh giành lãnh thổ. Nhưng cá sấu hiếm khi biết đến khái niệm hoại tử. Huyết thanh của chúng là một lò phản ứng sinh học chứa những kháng thể siêu việt, được chứng minh là có thể tiêu diệt được nhiều loại vi khuẩn nguy hiểm trong phòng thí nghiệm, giúp chúng chịu đựng tốt hơn các vết thương nhiễm bẩn trong môi trường đầm lầy. Chính cơ thể bất hoại này đã nuôi dưỡng một chiến thuật đi săn tàn độc, kết hợp giữa sự kiên nhẫn lạnh người và bạo lực bùng nổ. Cá sấu sở hữu một trái tim 4 ngăn và trang bị van thông minh, cho phép chúng điều chỉnh dòng máu, giảm lưu lượng máu tới phổi khi lặn để ưu tiên oxy cho não và cơ bắp, giúp nín thở rất lâu dưới nước. Trong điều kiện thuận lợi, chúng có thể nín thở tới hàng giờ dưới nước. Khi một con linh dương mất cảnh giác cúi xuống uống nước, khối cơ bắp khổng lồ ấy sẽ giải phóng năng lượng. Chúng lao lên khỏi mặt nước với tốc độ đáng kinh ngạc, gần như biến mất khỏi tầm mắt chỉ trong tích tắc.
Bộ hàm mang lực cắn tính bằng tấn sập xuống, xuyên thủng da thịt, nghiền nát xương cốt. Cá sấu không nhai, chúng tung ra cú cuộn rulo tử thần khét tiếng, xoay vòng cơ thể với tốc độ chóng mặt để xé toạc từng mảng thân xác nạn nhân. Dạ dày của chúng, một bể bơi chứa loại axit cực mạnh thuộc hàng mạnh nhất trong tự nhiên, sẽ đảm nhận phần việc còn lại, hòa tan mọi thứ từ lông lá, xương sẩu cho đến những chiếc mai rùa cứng như đá cuội. Nhưng trong bức tranh toàn cảnh của hệ sinh thái, sự cân bằng luôn được thiết lập một cách tàn nhẫn. Ở châu Phi, sự ngạo mạn của cá sấu sông Min thường xuyên bị dập tắt bởi sức mạnh áp đảo của những đàn hà mã. Một con hà mã đực khổng lồ với bộ hàm sắc nhọn, dư sức cắn gãy đôi cột sống của sát thủ đầm lầy nếu nó dám xâm phạm ranh giới. Tại những nhánh sông Amazon cuồn cuộn sóng nước, cá sấu Caiman lại rơi vào vị thế của kẻ bị săn. Những con bao đốm jaguar với khả năng lặn sâu xuất quỷ nhập thần thường xuyên phục kích, lao thẳng xuống dòng xiết và tung cú cắn xuyên thấu hộp sọ, kết liễu con mồi ngay tại lãnh địa của chúng. Vượt ra khỏi chuỗi thức ăn tự nhiên, sự hiện diện của cá sấu đã khắc sâu vào dòng chảy lịch sử và văn hóa nhân loại. Dưới ánh mặt trời rực rỡ của Ai Cập cổ đại, con người từng quỳ rạp dưới chân thần Sobek, vị thần mang cơ thể con người và cái đầu cá sấu khổng lồ. Họ coi đó là hiện thân của quyền lực vĩnh hằng, của dòng sông Nin mang lại sự sống. Những con cá sấu thiêng được nuôi dưỡng bằng thịt ngon, khoác lên mình châu báu, và khi chết đi, chúng được ướp xác trang trọng y như những pharaoh quyền lực. Thế nhưng vòng quay của thời đại đã biến tín ngưỡng thành một nghịch lý xót xa. Từ vị trí thần linh, loài bò sát này trở thành nạn nhân của sự phù phiếm. Hàng triệu cá thể bị giam cầm trong những khu trại chật hẹp, chờ đợi ngày bị tước đoạt lớp da bụng hoàn mỹ để phục vụ cho ngành công nghiệp thời trang xa xỉ, biến thành những chiếc túi xách, đôi giày có giá trị bằng cả một gia tài. Sự trớ trêu của lịch sử nằm ở chỗ, chính quy trình công nghiệp đẫm máu này lại góp phần nhất tạo ra tấm khiên bảo vệ, dập tắt cơn khát săn trộm hoang dã và kéo quần thể cá sấu tự nhiên thoát khỏi vực thẳm tuyệt chủng. Và nếu nhắc đến nỗi ám ảnh nguyên thủy, nhân loại không thể quên cái tên Gustav, một bóng ma bằng xương bằng thịt tại hồ Tanganyika. Đây không phải truyền thuyết, mà là một hồ sơ đen tối về con cá sấu sông Nin khổng lồ, dài hơn 6 mét, nặng hơn 1 tấn, mang trên mình hàng tá vết đạn súng trường không thể xuyên thủng lớp vảy bọc thép. Gustav là sự sai lệch của tạo hóa, một ác quỷ giết người không phải vì cơn đói, mà dường như vì một thú vui man dợ. Được cho là đã cướp đi sinh mạng của hàng trăm con người, nó gieo rắc sự tuyệt vọng cho những thợ săn lão luyện nhất, chứng minh một chân lý lạnh lùng rằng dù con người có tiến lên đỉnh cao công nghệ, chúng ta vẫn vô cùng nhỏ bé trước cơn thịnh nộ và trí thông minh quỷ quyệt của tự nhiên. Thế nhưng ẩn sau bức màn của bạo lực, máu và những cuộc tàn sát, sinh vật này lại che giấu một bí mật làm rung chuyển mọi định kiến. Khi vòng lặp của mùa sinh sản bắt đầu, những cỗ máy chém vô tình ấy đột ngột hóa thân thành biểu tượng vĩ đại nhất của tình mẫu tử. Cá sấu mẹ miệt mài cào đất đắp ổ, từ bỏ bản năng săn mồi, nhịn đói suốt nhiều tháng ròng rã để đứng gác bảo vệ những quả trứng bé nhỏ. Khi tiếng kêu sự sống non nớt vang lên từ dưới lòng đất bùn, một phép màu của tạo hóa xuất hiện. Cá sấu mẹ cẩn thận bới lớp đất xốp, và chính cái bộ hàm mang sức mạnh nghiền nát hộp sọ trâu rừng ấy lại há ra một cách vô cùng từ tốn, dịu dàng, ngoạm lấy từng sinh linh đỏ hòn ngậm vào vỏ miệng khổng lồ. Nó chậm rãi đưa bầy con xuống dòng nước mát, kiên nhẫn túc trực bảo vệ chúng khỏi mọi rình rập của bầu trời và mặt nước trong suốt nhiều tháng trời. Đó là sự đối lập hoàn mỹ của vũ trụ. Một ác quỷ máu lạnh tàn sát không gớm tay lại là một vị thần bảo hộ, che chở trong mầm sống bằng sự dịu dàng đến khó tin. Một sinh vật vượt qua sự chọn lọc nghiệt ngã của thiên thạch, bước qua đống đổ nát của thời đại khủng long để tồn tại đến tận ngày nay, mang trong mình cả sự vĩ đại của lịch sử lẫn sự nghiệt ngã của sinh tồn. Toàn bộ những sự thật kinh ngạc này đã tạo nên tượng đài bất diệt của loài cá sấu trong thế giới tự nhiên.
Đó là tất cả những gì chúng tôi muốn gửi gắm trong tập hồ sơ hoang dã ngày hôm nay. Các bạn có suy nghĩ gì về sinh vật mang đầy sự mâu thuẫn và vĩ đại này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận để chúng ta cùng suy ngẫm. Nếu những thông tin này mang lại cho bạn những góc nhìn mới mẻ và giá trị, hãy ủng hộ Wildlife Channel bằng một lượt like, chia sẻ video và nhấn nút đăng ký kênh. Sự đồng hành của các bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục dấn thân vào những bí ẩn chưa có lời giải của hành tinh này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.